Rồi, chào anh em, Hùng Đất đây. Lại là chuyện dev đi làm. Hôm nay có một cái chủ đề này, phải nói là nó cực kỳ nóng hổi luôn. Chắc là ai cũng từng gặp rồi. Đó là mấy cái công cụ AI bây giờ ấy, nó xịn thật đấy. Nhưng mà nếu mình ra lệnh không chuẩn thì kết quả nhận về nó y hệt như là một bạn thực tập sinh mới vào nghề vậy. Code xong mình nhìn vào, nó thật là chỉ muốn gạt nước mắt vì nó ngô nghê quá mức. Đấy, nó đúng kiểu là như thế này này. Cầm một thanh bảo kiếm trong tay, nhưng mà mình lại chỉ biết dùng cái sống kiếm để chém thôi. Có công cụ xịn là một chuyện, nhưng mà làm chủ được câu lệnh ấy, đấy mới là cái chìa khóa để khai phá hết sức mạnh của nó. Ok, hôm nay anh em mình sẽ cùng nhau nâng cấp cái trình ra lệnh này lên một tầm cao mới, trở thành một siêu kỹ sư prompt đúng nghĩa. Nghe cái tên siêu kỹ sư ấy thì có vẻ ghê gớm đúng không? Nhưng mà thực ra ấy, nó chỉ đơn giản là cái nghệ thuật làm sao để con AI nó hiểu chính xác mình muốn gì và nó làm đúng ngay từ lần đầu tiên. Thôi không dài dòng nữa, mình vào việc luôn nhá. Nền tảng, framework, RTF. Đây là cách để mình trao chức danh cho con AI. Và phải nói thật, đây là cái sai lầm kinh điển nhất mà gần như dev nào mới dùng AI cũng mắc phải. Nhưng mà yên tâm, cái framework này cực kỳ cơ bản và nó sẽ cho ra kết quả tốt hơn ngay lập tức. Thì đây, các sự bực bội nó đến từ đây này. Anh em có bao giờ kiểu gõ đúng một câu, viết cho tao cái hàm đăng ký, rồi ngồi rung đùi chờ không? Kết quả là gì? Nó nhả ra một đống code trông cực kỳ sơ sài và mình lại phải mất cả tiếng đồng hồ để đi sửa, đi debug mấy cái lỗi vớ vẩn. Rõ ràng mình muốn nó làm lính cho mình, cuối cùng mình lại thành người đi dọn rác cho nó. Quá mệt mỏi. Vậy thì giải pháp là gì? Đây chính là framework RTF, Role, Task, Format. Vai trò, nhiệm vụ và định dạng. Rất đơn giản. Mấu chốt nó nằm ở cái chữ R, Role. Khi mình gắn cho nó một cái vai trò, ví dụ mày là một lập trình viên Java Senior, thì mình đang ép nó phải lục trong cái kho dữ liệu của nó những cái gì tinh túy nhất, chuyên nghiệp nhất để nó trả lời. Nó giống hệt như mình đeo cho nó cái thẻ Senior lên cổ ấy, tự nhiên nó phải code cho nó uy tín ngay. Đây, anh em nhìn cái ví dụ này là thấy ngay sự khác biệt. Một bên thì chỉ nói là viết cho tôi hàm đăng ký, bên kia thì nói rõ mày là Senior Java Dev, viết hàm Register User và trả về Response Entity. Và boom, điều kỳ diệu xảy ra ngay. Khi mà con AI nó tin nó là chuyên gia ấy, nó sẽ tự động code có tâm hơn hẳn. Cái kết quả nhận được không chỉ là một cái hàm chạy được đâu, mà nó là một đoạn code cực kỳ chuẩn chỉnh, có cấu trúc, có validate input, có xử lý exception bằng try catch cẩn thận, khác một trời một vực. Ok, vậy là mình đã biết cách ra lệnh cho nó viết code mới rồi. Nhưng mà đời dev thì đâu có như mơ, đúng không? Đâu phải lúc nào cũng được viết code mới toanh. Thường xuyên là chúng ta phải đối mặt với một đống di sản, một đống legacy code từ người đi trước để lại. Và đến lúc này thì chỉ dùng mỗi IFTF thôi là không đủ đô. Cái cơn ác mộng nó là đây này. Chắc chắn là ai trong chúng ta cũng ít nhất một lần phải ôm một cái đống code cũ, nhìn vào toàn if else lồng nhau 5-7 tầng, hoa cả mắt. Và bây giờ đụng vào sửa thì sợ nó sập cả hệ thống, còn nếu để yên thì nó chạy chậm như rùa bò. Cái cảm giác mà phải đi bảo trì cái thứ không phải do mình viết ra ấy, nó thực sự bất lực. Và để giải quyết cái đống mạng nhện này, chúng ta có framework BAB, Before, After, Bridge, tức là trước, sau và cầu nối. Ý tưởng ở đây rất đơn giản, mình phải cho con AI biết điểm xuất phát, tức là cái đống code cũ, Before. Cho nó biết cái đích đến là cái trạng thái code sạch đẹp mà mình muốn, After. Và quan trọng nhất, mình phải chỉ cho nó con đường, cái cầu nối, Bridge, để đi từ A đến B. Thiếu cái cầu nối này, nó sẽ bị lạc ngay trong cái mớ logic lằng nhằng mà mình đưa cho nó. Đây, thay vì cái kiểu quăng cho nó cụm code rồi bảo làm cho nó tốt hơn đi, một câu lệnh cực kỳ vô trách nhiệm, thì mình sẽ làm thế này. Mình nói rõ, before là cái khối if else này đây, after là phải sạch sẽ, và cái bridge, tức là cái cách làm, là hãy dùng stream API và optional của Java 17 để tối ưu hóa nó. Ngay lập tức, anh em sẽ thấy phép màu, cái đống if else rối rắm kia biến mất, thay vào đó là mấy dòng code Java 17 dùng stream, dùng optional, trông nó tinh tế, dễ đọc, dễ bảo trì hơn hẳn. Nói thật, biết dùng BB đúng cách, AI nó phục chế code còn đỉnh hơn cả thợ phục chế ảnh ấy chứ. Ok, refactor code cũ cho nó đẹp thì cũng hay đấy, nhưng mà đấy mới là chuyện nội bộ của anh em dev mình thôi. Cái thử thách thật sự nó nằm ở chỗ khác, làm sao để biến mấy cái yêu cầu nghiệp vụ, mấy cái ticket Jira mơ hồ thành code chạy được mà không gây họa. Đây mới là lúc rủi ro thực sự xuất hiện. Cái nguy hiểm nó nằm ở đây này. Cứ tưởng tượng mà xem, mình nhận được một cái ticket Jira ghi đúng một dòng, thêm tính năng gửi email khi đăng ký thành công. Sau mình cũng hồn nhiên quăng y chang cái yêu cầu đó cho AI, nó viết code ngon lành, deploy. Để rồi sáng hôm sau ngủ dậy, sếp gọi cháy máy, bảo là có thằng user nó ngồi nó bấm nút đăng ký liên tục, server gửi mail spam đến mức cháy sạch cả tài khoản dịch vụ. Đấy, một cái ticket tưởng như vô hại có thể trở thành hố chôn sự nghiệp của mình lúc nào không hay. Và để tránh cái thảm họa đó, chúng ta có framework TAG, Task, Action and Go, nhiệm vụ, hành động và mục tiêu. Cái sai lầm chết người của chúng ta là cứ nghĩ AI nó hiểu được mục đích kinh doanh. Không hề, nó chỉ hiểu code action thôi, chứ nó không hiểu cái mục tiêu go đằng sau. Mà cái go này mới chính là linh hồn của câu lệnh.
là thứ cho AI biết lý do tại sao cái đoạn code này tồn tại. Không có nó, code của mình chỉ là một cái xác không hồn, tiềm ẩn, đầy rủi ro. Đây, lại là một ví dụ so sánh. Lời nhắc tệ chỉ có task và action. Gửi email khi đăng ký, dùng Java Mail Sender. Nhưng lời nhắc tốt thì có thêm cái go. Mục tiêu là phải ngăn chặn spam nếu người dùng nhấp liên tục. Chỉ cần thêm cái vế cuối này thôi, còn AI nó sẽ ngay lập tức sáng mắt ra. Nó sẽ đóng vai một anh bạn đồng nghiệp có tâm. Nó sẽ gợi ý lại, anh ơi, nếu mục tiêu là chống spam thì chỗ này mình phải thêm rate limiting vào, hoặc là dùng message queue để xử lý bất đồng bộ cho an toàn. Đấy, lúc này nó không còn là một thằng thợ gõ nữa rồi. Nó đã trở thành một trợ lý, một người cộng sự thực thụ. Rồi, code bây giờ đã an toàn hơn, đã có mục tiêu rõ ràng. Nhưng mà còn một vấn đề nữa. Đó là làm sao để code do AI sinh ra nó phải hòa hợp với phong cách chung của cả team, và làm sao để xử lý những cái tác vụ cực kỳ quan trọng, rủi ro cao. Giờ, mình sẽ đến với 2 cái framework nâng cao để giải quyết việc này. Đầu tiên là framework CARE, dùng cho việc đảm bảo code nhất quán. Nó gồm 4 phần: context, bối cảnh, action, hành động, result, kết quả, và quan trọng nhất là example, ví dụ. Trong một team lớn việc duy trì một code style chung là cực kỳ quan trọng để dễ đọc, dễ bảo trì. Với CARE, mình chỉ cần đưa cho AI một đoạn code mẫu có sẵn trong dự án của mình và nói, đây, bắt chước theo cái này. Ngay lập tức, nó sẽ học theo tất cả, từ cách đặt tên biến, cấu trúc thư mục cho đến cách viết comment. Kết quả là cái đoạn code mới nó sinh ra trông y hệt như là do một senior trong team vừa gõ xong vậy, không lệch đi đâu được. Còn với những cái task mà thuộc dạng sống còn, ví dụ như xử lý thanh toán, làm việc với dữ liệu nhạy cảm của người dùng, thì mình cần một thứ vũ khí hạng nặng hơn. Đó là checklist Smart Poll. Anh em có thể coi nó như là một cái danh sách kiểm tra an toàn trước khi máy bay cất cánh vậy, để đảm bảo không bỏ sót một chi tiết nào. Cái danh sách này thì nó khá dài, nhưng nếu không có thời gian, hãy tập trung vào ít nhất 3 điểm quan trọng nhất. Một là aim, mục đích kinh doanh cuối cùng là gì? 2 là time, có yêu cầu gì về hiệu năng không? Ví dụ, response phải dưới 200 ms. Và 3 là people, code này viết ra để cho ai đọc, cho junior hay cho senior? Trả lời được 3 câu này thôi là đã giảm thiểu được rất nhiều rủi ro rồi. Và như vậy, sau khi chúng ta đi qua tất cả các framework này từ cơ bản đến nâng cao, thì con AI của chúng ta đã thực sự trải qua một cuộc lột xác. Nó không còn là một anh chàng thực tập sinh ngây ngô nữa. Nó đã trở thành một đối tác thực sự. Và hãy nhớ kỹ điều này, công cụ nó giống như một chiếc xe, còn lời nhắc của chúng ta chính là cái tay lái. Đừng bao giờ để một cái siêu xe nó tự lao xuống mương chỉ vì mình không biết cầm lái. Quyền kiểm soát luôn nằm trong tay chúng ta. Vậy thì câu hỏi cuối cùng dành cho anh em là nhiệm vụ quan trọng nào mà mọi người sẽ giao cho người đối tác AI mới này của mình? Hy vọng là với những framework mà chúng ta đã đi qua hôm nay, anh em sẽ thoát khỏi cái kiếp đi fix bug dạo cho máy và thực sự làm chủ được công nghệ. Nếu thấy nội dung này hay ho thì nhớ like và subscribe kênh nhé. Thôi, chào mọi người, mình là Hùng Đắc. Giờ mình phải đi check lại mấy cái prompt đây. Không cẩn thận còn AI nó lại troll mình thì khổ. Hẹn gặp lại.